Mời cô chú anh chủ ăn cơm cá hú kho với bé Ba nha. Thì hôm nay bé Ba kho được mớ cá hú với lại ăn với xoài, ớt chỉ thiên. Hôm nay ăn trưa nha. Sáng ngủ dậy tới trưa luôn, ăn trưa luôn. Mời cô chú anh chủ nha. Rồi chén miếng nước vô. Quá ngon. Ớt nó ngon mà nó cay. Xoài xoài ngon. Mỡ. Ừm. Thơm ngon, cá ngon rồi nè.